Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Vào Bếp Cùng Thanh. Hôm nay mình vào bếp làm món nấm chiên giòn. Món nấm chiên giòn này mình có thể ăn cùng với nước mắm chua ngọt, sốt mè rang hoặc là tương ớt thì cũng rất là ngon và còn chống ngấy nữa. Vào những ngày rằm hay là ngày chay, làm món này thì chúng ta ăn cũng rất là lạ miệng mà lại cực kỳ phù hợp nữa nha. Nào chúng ta hãy cùng nhau bắt tay vào làm ngay thôi. Nguyên liệu ở đây thì mình có 300g nấm bào ngư và một bịch bột chiên giòn. Đầu tiên thì mình sẽ chuẩn bị một cái thau nước và cho vào đây khoảng nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ làm nấm ha. Nấm sau khi mà mình cắt bỏ chân nấm thì mình sẽ ngâm tầm khoảng 5 phút. Bạn có thể thay thế bằng nấm kim châm hoặc là nấm đùi gà hay bất cứ loại nấm nào mà bạn thích cũng được. Sau khi ngâm xong thì mình sẽ đem đi rửa sạch với nước, bóp nhẹ rồi để vào cái rổ hay là cái mâm để cho nấm được ráo nước. Rồi mình tiến hành đi pha bột ha. Bạn nên chọn cái loại bột nêm sẵn gia vị rồi nha. Mình sẽ không cần nêm nếm gì nhiều và bột chiên giòn đậm đà mà chiên chung với nấm sẽ nhanh hơn, đậm đà hơn nữa. Mình sẽ cho nước vào từ từ đến khi bột sánh vừa phải là được rồi nha. Mình cứ cho từ từ thôi nha, đừng cho quá nhiều, nếu mà loãng quá thì sẽ không chữa được đâu. Bạn làm phần bột này đừng có lỏng quá, để nó hơi sệt sệt, có độ sánh một tí thì nó sẽ dễ áo cái lớp bột bên ngoài xung quanh nấm hơn. Sau đó thì mình sẽ lọc bột qua cái rây cho bột được mịn và sánh hơn nha. Bạn nhìn nè, độ sánh mịn như thế này là được rồi đó. Tiếp theo thì mình sẽ bắc lên một cái chảo dầu. Nếu mình ăn chay thì mình sử dụng loại dầu chuyên dụng cho chay nha. Mình sẽ cho nấm vào như thế này để lớp bột được áo hết phần nấm. Mình thử xem dầu đã sôi chưa. Khi mà dầu sôi rồi thì mình cho nấm vào chiên. Và cứ như vậy thì bạn chiên hết số nấm của mình nha. Sau khi bạn bỏ nấm vào rồi thì mình giảm lửa xuống, chiên lửa trên mức trung bình. Chiên đến khi nào miếng nấm của bạn vàng giòn đều thì chúng ta sẽ vớt ra và để miếng giấy thấm dầu để cho thấm bớt dầu nha. Món này làm thì cực kỳ đơn giản phải không các bạn? Mình vào bếp khoảng 15 phút là sẽ có một món ăn ngon cho mùa chay này rồi. Nếu như bạn thấy thích chia sẻ ngày hôm nay của mình thì cho mình xin một like và một đăng ký kênh. Hoặc nếu có thể thì cho mình những bình luận tích cực để hoàn thiện hơn nhé. Xin cảm ơn bạn và hẹn bạn ở video tiếp theo.